Cô Hậu xin chào tất cả các em. Hôm nay cô Hậu sẽ hướng dẫn cho các em học bài hợp chất của carbon ha. Thì ở đây nó sẽ có rất là nhiều hợp chất, thì chúng ta sẽ đi lần lượt từ từ. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ tìm hiểu về các oxit. Phần A là carbon monoxide. Mono có nghĩa là có một nguyên tử oxy nha các em nha. Carbon monoxide. Thì đây là một cái hợp chất oxit. Ở nhiệt độ thường á, thì nói chung là nó rất là kém hoạt động, nhưng mà khi mà chúng ta đun nóng lên, tức là nhiệt độ cao, thì nó sẽ cực kỳ là hoạt động mạnh và nó có tính khử rất là mạnh và có rất là nhiều cái ứng dụng ở trong cái phần công nghiệp ha. Tính chất số 1 thì đây là một oxit trung tính. Oxit trung tính là oxit gì? Tức là đây là một cái oxit mà khi các em biết là thường là mình có oxit axit, oxit bazơ và oxit lưỡng tính, đúng không? Thì oxit axit thì tan trong nước tạo thành axit, ví dụ vậy. Rồi oxit bazơ thì tan trong nước tạo thành dung dịch bazơ. Còn CO thì nó không là một oxit nào hết và nó không có khả năng tạo ra cái muối tương ứng của nó nha, tại vì nó không có cái axit tương ứng luôn. Phần 2 nó là một cái chất khử rất là mạnh. Thì nói chung á, CO là một cái khí độc nha các em nha. Nếu như mà em hít vào trong cơ thể mà với một cái lượng mà nó khá một chút xíu đó, là em sẽ bị suy hô hấp và em sẽ dẫn đến tử vong, gọi là ngộ độc đó. Thì trong cái phương trình mà trong cái bài mà carbon thì cô cũng đã hướng dẫn rồi. Thì đầu tiên là nếu như em đốt than là carbon cộng oxy ra CO2, đúng không? Rồi CO2 sẽ kết hợp với lại là carbon sẽ tạo ra khí CO. Thì ví dụ như em đốt than mà ở trong những cái phòng kín đó, thì em sẽ ngự ý thêm một cái lượng CO là em sẽ bị ngộ độc liền ha, em sẽ bị chết liền. Và cái khí CO này là một cái chất khử khá là mạnh và nó sẽ tác dụng được với các cái chất oxy hóa. Điển hình đầu tiên là oxy sẽ tác dụng với CO ha, thì nó sẽ tạo ra khí CO2. Khí CO2 thì phương trình này hầu như bạn nào cũng biết hết, T độ. Rồi, cái tính chất tiếp theo là gì? CO nó có tính khử giống như carbon nhưng mà nó rất là mạnh luôn, cộng được với những oxit từ Zn trở về sau để tạo ra kim loại và CO2. Cô lấy ví dụ như là CO cộng cho CuO. Thì cái này cô có hướng dẫn cho các em về cách cân bằng nè, các em nhớ dùm. Thôi tạo ra sản phẩm trước đi ha. CO lấy với oxy này ra khí CO2 và tạo ra đồng. Rồi CO này lấy oxy thì tạo ra CO2 cộng với kim loại sắt. Đó. Rồi bây giờ như thế này. Ở đây có một oxy thì đi với một CO thì ra CO2 là vừa đủ ha. Ở đây có 4 oxy nè. 4 oxy thì phải đi với 4 CO. Em hiểu ý chưa? Hiểu cái cách cân bằng á. 4 CO đi với 4 oxy ra 4 CO2. Và còn lại 3 nước. Tại vì sẽ có một số cái phản ứng các em sẽ không cân bằng được ha. Em phải cân bằng theo cái sự hiểu như vậy nhé. Và em biết rằng thì cái phản ứng CO cộng được với các oxit kim loại thì nó có mục tiêu là điều chế ra được các cái kim loại, và điển hình là em sẽ điều chế ra được kim loại sắt ha. Sắt để mà em sản xuất ra gang và thép á, thì đó là một cái ngành công nghiệp nặng rất là quan trọng nha các em nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi tiếp qua cái phần điều chế khí CO như thế nào. Thì trong phòng thí nghiệm á, thì hầu như là các cô cũng rất là ít điều chế khí CO ha, tại vì CO là cái khí độc đó. Còn nếu mà tiến hành thì chúng ta sẽ lấy axit formic. Cái này tên của nó là axit formic. Dưới tác dụng của H2 đặc và T độ thì nó sẽ phân hủy thành CO cộng nước, cân bằng. Rồi, đủ rồi nha các em. Còn trong công nghiệp thì em có thể đi từ hai cách. Em có thể lấy là carbon cộng với nước 1050 độ C xấp xỉ ha, thì sẽ ra khí CO cộng với lại là hydro. Thì cái này đó các em, người ta bảo là khí than ướt, thì em hiểu như thế này. Khí than là carbon nè, ướt là có nước. Vậy thôi, hiểu rất là đơn giản. Hoặc là gì? Đây là trong cái quá trình mà điều chế gang thép này em. Khí lò cao hay còn gọi là khí than khô. Khí than khô tức là em lấy than ha. Khô thì không có nước mà em thay bằng khí CO2. Thì cái phương trình này em cũng khá là quen thuộc rồi. Carbon cộng CO2 thì ra CO. Đó. Trong công nghiệp thì có hai cách điều chế như vậy, thông qua khí than ướt hoặc là khí than khô.
Tiếp theo chúng ta sẽ đi qua cái loại hợp chất thứ hai, đó là carbon dioxide. Carbon dioxide tức là nó có hai nguyên tử oxy nha các em nha, tức là khí CO2 đó. Khí CO2 là khí carbonic nha, có rất là nhiều tên gọi. Khí carbonic, vậy cô ghi ở đây luôn nhé. Khí carbonic. Đó. Rồi, về cái cấu tạo phân tử thì hồi năm lớp 10 các em đã học về cái cấu tạo của nó. Thì đây là một cái phân tử có cấu tạo thẳng và phân tử không có cực, tức là không phân cực á, là tại vì oxy nó kéo cái cặp E này về, rồi oxy này kéo cái cặp E về, và đây là hai cái lực trực đối, cho nên nó triệt tiêu cái lực đi và làm cho phân tử không có cực nữa ha. Rồi về phần tính chất vật lý thì khí CO2 thì rất là quen thuộc không? Các bạn hít khí oxy và thở ra khí CO2 đó, em hà hơi vào là em hà hơi ra ngoài thì cái hơi của chúng ta đã có một cái lượng CO2 rồi. Thì thí nghiệm hồi năm lớp 9 chúng ta có học đó, chúng ta hà hơi vào trong cái dung dịch nước vôi trong, làm cho dung dịch nước vôi trong bị vẩn đục đó, các em nhớ không? Thì thứ nhất là gì? Khí CO2 thì tan rất ít trong nước, và nếu như em để một cái nhiệt độ thấp và dưới một cái áp suất nhất định ha, thì cái khí CO2 này sẽ chuyển qua trạng thái rắn và nó bốc khói lên, và người ta còn gọi là nước đá khô ha. Và nước đá khô cũng có nhiều cái ứng dụng trong đời sống, các em đọc thêm ở cái phần sách giáo khoa giúp cô. Phần 3 là tính chất hóa học. Thì khí CO2 là không cháy nè, không duy trì sự cháy. Cái này thì ai cũng biết hết rồi ha. Đầu tiên thì em thấy rằng khí CO2 thì nó có những cái tính chất hóa học gì, thì mình nhìn sơ qua như thế này. CO2 là carbon cộng 4, số oxy hóa cao nhất rồi đúng không? Như vậy là nó sẽ thể hiện là tính oxy hóa. Mặt khác CO2 là một oxit axit, cho nên nó sẽ tạo ra axit tương ứng và nó sẽ có các cái tính chất của một oxit axit, tác dụng với bazơ, oxit bazơ, được chưa? Rồi đầu tiên thì mình sẽ đi vào là tính oxy hóa, thì tác dụng được với những cái kim loại có tính khử mạnh, ví dụ là magie nè, nhôm nè. Ở đây thì cô lấy magie ha, magie cộng với lại là CO2 T độ thì tạo ra oxit MgO và khí CO. Đó. Đủ chưa? Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua tính chất tiếp theo. CO2 là một oxit axit ha. Và em biết rằng khi tan trong nước thì nó sẽ tạo ra H2CO3. Đây là mũi tên hai chiều nha các em. Và H2CO3 thì trong nước sẽ phân ly ra dưới hai cái nấc ha. Nấc thứ nhất thì tạo ra là HCO3 trừ, tức là muối hydrocarbonat ha, gốc hydrocarbonat. Rồi nấc thứ hai thì nó sẽ ra là carbonat. Như vậy thì ở đây cô cũng hướng dẫn cho các em viết các cái phương trình tác dụng với lại là oxit, tác dụng với lại bazơ ha, tác dụng với bazơ để mà mình hỗ trợ trong cái phần toán. Ở đây thì các em để ý là cô cho mấy cái dư á, thì mình phải hiểu bản chất như thế này. NaOH dư tác dụng với CO2 là bazơ dư đúng không? Bazơ dư thì phải ra muối trung hòa, không thể nào ra muối axit được ha. Tại vì nếu mà bazơ dư thì nếu mà tạo ra muối axit thì cái bazơ này sẽ tác dụng được với muối axit nha. Các em nhớ, bazơ dư thì tạo ra muối trung hòa cộng với nước cân bằng. Còn CO2 dư tức là gì? Là môi trường axit đúng không? CO2 tức là axit H2CO3 thôi. Đó là môi trường axit. Cho nên nó phải tạo ra muối axit. Được chưa? Hiểu rất đơn giản. Tiếp, bazơ dư tạo ra muối trung hòa, kết tủa trắng. CO2 dư tạo ra muối axit CaHCO3 2 lần, cân bằng 2. Được chưa các em? Rồi xong. Ở đây thì cô nói thêm cái phương trình mà CO2 là một oxit axit thì CO2 sẽ tác dụng được với những cái oxit bazơ ha. Cái này là chương trình lớp 9 rồi. Em có học rồi. Được chưa? Rồi bây giờ qua cái phần điều chế axit
ra điều chế carbon dioxide tức là khí CO2 thì rất là đơn giản, mình sẽ lấy đá vôi. Đá vôi tác dụng với lại axit, rất là đơn giản thôi, là nó thoát ra khí CO2 ngay lập tức luôn đó các em. Ra muối canxi clorua cộng CO2 cộng với nước. Thì phương trình này là ai cũng biết hết ha, cho nên cô đi khá là nhanh. Chúng ta đi qua phần C là các cái loại hợp chất muối carbonat. Thì cô cũng dừng lại một chút xíu là ở đây là cái bài carbon ở chương trình lớp 11 ha, và hợp chất của carbon, và đây là bài rất là quan trọng và các em nên dành nhiều thời gian để học. Để làm gì? Thì cái bài này khi mà lên lớp 12 nó sẽ được phát triển lên ha, và các em sẽ nghiên cứu rất là nhiều. Tại vì khi mà em học về cái bài carbon thì nó dính tới các cái kim loại canxi, magie, natri, kali, tức là kim loại nhóm 1 và nhóm 2. Thì toàn bộ các cái kiến thức của bài carbon này và hợp chất của carbon sẽ được đưa lên lớp 12 học lại ha, ở cái phần kim loại kiềm và kiềm thổ. Cho nên là tất cả các dạng toán về bài tập lý thuyết các em cần phải nắm kỹ, nắm rõ để mình lên lớp 12 mình có một cái nền tảng thật là chắc để mà mình học tiếp nha. Rồi bây giờ về muối carbonat nè, thì cô sẽ có cái hướng dẫn như thế này. Thứ nhất là đối với lại là muối carbonat là muối trung hòa đó nha, thì chỉ có hóa trị 2 mới bị phân hủy thôi nha, mới bị nhiệt phân thôi. Như vậy là ví dụ như là K2CO3 thì không bị nhiệt phân, Na2CO3 thì không bị nhiệt phân. Các em lưu ý cái này. Tức là gì? Muối carbonat của kim loại nhóm 1 ha, kim loại kiềm là không bị nhiệt phân, và nhóm 2 thì mới bị nhiệt phân thôi. Thì những cái phương trình này em rất là quen thuộc rồi. Tạo ra CaO là oxit cộng CO2. Magie tương tự. Được chưa? Rồi tiếp bây giờ đến muối axit. Thì muối axit khi bị nhiệt phân sẽ tạo thành muối trung hòa CO2 và nước nha. Muối trung hòa CO2 và nước. Được chưa? Muối axit nè, khi bị nhiệt phân thành muối trung hòa CO2 và nước. Em đọc cho nó thuận miệng giúp cô nhé. Rồi. Chỗ này cô coi còn cái gì để nhắc nữa không? Đó, cô nhắc thêm cái này tại vì trong sách giáo khoa nó không nói cái phần này nha. Rồi, phần này cũng rất là quan trọng, cô dạy để hỗ trợ lên trên lớp 11 luôn, lớp 12 luôn. Muối hydrocarbonat là một muối lưỡng tính. Thì cái bài này ở hồi đầu năm chúng ta học rồi xét môi trường của muối rồi ha. Thì đầu tiên nó có ion H, vậy nó có tính axit, và nó có cái gốc CO3 là gốc axit yếu, là môi trường kiềm. Như vậy vừa có kiềm vừa có axit, vậy đó là lưỡng tính nha. Lưỡng tính được thể hiện tác dụng với bazơ và tác dụng với axit. Bây giờ trao đổi thôi. Con OH này sẽ trung hòa mất cái con H ra nước, còn lại là muối trung hòa Na2CO3. Được chưa? Rồi cái này cũng trao đổi thôi. H đi với CO3 thành CO2 và nước, và muối NaCl. Rất là đơn giản. Một lưu ý số 3 của cô đó là gì? Dung dịch muối carbonat hoặc là những cái muối đây dung dịch là Na2CO3 ha, hoặc là chất kết tủa carbonat thì sẽ bị hòa tan trong khí CO2. Thì cái này các em lưu ý cho cô một chút xíu nè. Em cứ hiểu đây như là một cái muối có môi trường kiềm đi ha, thì sẽ bị axit tác dụng với cái kiềm này để ra một cái muối lưỡng tính nha. Ví dụ như trường hợp ở trên thì là đá vôi nè, sẽ bị hòa tan bởi khí CO2 tạo ra muối axit CaHCO3 2 lần dưới dạng là dung dịch. Rồi cái này cũng tạo ra NaHCO3 dung dịch cân bằng. Thì ở đây cô lưu ý cái phương trình này nè, cái phương trình này người ta gọi là giải thích được cái hiện tượng xâm thực núi đá vôi bằng nước mưa, hoặc
Hoặc là cô nói cách khác là nước mưa đã xâm thực núi đá vôi. Nước mưa thì em thấy là trong nước mưa thì có CO2 và nước nha, thì sẽ xâm thực núi đá vôi, tức là nó ăn mòn dần dần. Hoặc là có cái câu là nước chảy đá mòn đó các em. Câu là này cô xóa, nước chảy đá mòn. Trong các cái suối đó thì nó có đá vôi nè, xong rồi nước nó chảy thì nó có hòa tan một ít lượng CO2 vào nước, và đá nó mòn là nó tạo ra cái dung dịch đó. Cái phương trình này để giải thích hai cái hiện tượng này trong tự nhiên ha. Còn có một cái phương trình là cái gì mà giải thích sự tạo thành thạch nhũ. Sự tạo thành thạch nhũ thì cô chỉ các em nè, thạch là có nghĩa là gì? Thạch có nghĩa là đá nha. Vậy là cái phương trình tạo ra đá thì em viết cái phương trình này nè, em viết ngược trở lại cho cô là CaHCO3 2 lần nhiệt phân ra này nha. CaCO3 là đá nè, cộng CO2 cộng nước đó. Các em có hiểu cái ý này không? Cái phần này cô hỗ trợ cho các bạn về cái phần làm lý thuyết rất là tốt nha. Nói lại đó, sự tạo thành thạch nhũ là tạo ra đá nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi qua một số các cái hiện tượng ở trong bài. Rồi để kết thúc cái bài hợp chất của carbon thì cô có hướng dẫn cho các em một số các hiện tượng ở trong bài ha. Tại vì năm nào đến cái phần này cô cũng phải giảng lại rất là nhiều, cho nên là thôi cô đưa cái phần này vào trong cái phần bài học luôn, để cho chúng ta có một cái kiến thức thật là tổng quát ha, đầy đủ luôn. Thì hiện tượng thứ nhất là gì? Dẫn từ CO2 cho đến dư vào trong nước vôi trong. Cái này nước vôi trong nha các em. Như vậy hiện tượng đầu tiên là sẽ có kết tủa trắng. Rồi mình viết phương trình thôi. CO2 cộng CaOH 2 lần. Ra kết tủa trắng là CaCO3 cộng với nước. Được chưa? Thì sau đó kết tủa sẽ tan và tạo thành dung dịch. Vì sao? Vì cái kết tủa này sẽ tan được trong khí CO2 ha. Lúc này nồng độ CO2 rất là lớn, cho nên là mình sẽ nhìn thấy được cái sự hòa tan liền. Cái này là dung dịch nha các em. Phần B và C thì hai cái phần này các em thấy rằng là gì? Khi dẫn từ HCl vào muối carbonat, ngược lại muối carbonat vào HCl, thì cái này các em chú ý một chút xíu ha. Mấy anh chị học sinh lớp 12 là cũng bị lộn cái này. Hầu như thì các học sinh khi đọc vô câu B và câu C đều cho một cái kết quả là HCl cho vào muối Na2CO3 thì có khí CO2 sinh ra. Nhưng điều đó là chưa có chính xác ha. Em nên nhớ là từ A đến B thì nó khác từ B cho đến A nha. Thì ở đây nó có điều gì khác nè? Thì bây giờ câu B trước đi. Câu B là gì? Khi em cho từ HCl vào trong Na2CO3 thì em hiểu đơn giản cho cô nè. Ví dụ đây cô đang có là Na2CO3, đúng không? Cô cho HCl vào. Thì khi mà cho từ HCl vào thì em cứ tưởng tượng là bây giờ em có một cái HCl em cho vào đây. Em chỉ có một cái HCl thôi nha, còn ở dưới đây nó rất là nhiều cái phân tử Na2CO3 đây. Thì do chỉ có một hydro thì một hydro chỉ vô thế một natri thôi ha, như vậy nó sẽ tạo ra là NaCl. Đó, hydro này vô thế một natri tạo thành NaCl. Rồi con H này vô đây thì tạo thành NaHCO3. Có nghĩa là gì? Khi em cho axit vào trong đây thì cái Na2CO3 đang là môi trường kiềm, đúng không? Vậy thì bây giờ em cho con H vào trong môi trường kiềm thì nó chuyển môi trường kiềm thành môi trường lưỡng tính cái đã. Như vậy là đầu tiên là cô ghi là đầu tiên không có khí. Chỗ này hơi chật một tí xíu. Đầu tiên là không có khí sinh ra ha. Rồi sau đó mới có khí. Đây là cô cho tiếp HCl vào thì cái HCl này nó sẽ tác dụng với Na2CO3. Xin lỗi các em, tác dụng với lại là NaHCO3. Thành NaCl.
Đó, các em lưu ý cho cô. Tại vì mới đầu tiên là HCl đâu có nhiều đâu em chỉ có một, em tưởng tượng là có một phân tử này cho vào đây thì chỉ có một H này trung hòa, một con H này vô nó thế con natri thì nó chỉ còn là NaHCO3 thôi ha. Bây giờ ngược lại nè, câu trường hợp C nè. Trường hợp C là gì? Bây giờ em cho Na2CO3 đúng không? Vào trong cái bình đựng HCl. Đó. Thì em thấy rằng là lúc này là Na2CO3 rất là ít ha, mới có một phân tử này thôi. Nhưng mà ở dưới đây nè, cái HCl có vô vàng rất là nhiều HCl rồi ha. Vậy hay là em có thể hiểu là đang là môi trường axit nè, đúng không? Thì cho 3 giờ vào. Cho 3 giờ vào thì nó đang là axit mạnh thì nó trở thành axit yếu luôn ha, chứ không bao giờ mà nó ra được liền môi trường lượng tính. Đó. Hay là cô nói cách khác là bây giờ một phân tử Na2CO3 thì sẵn sàng ở dưới đây có 2 phân tử HCl cho các em nha, sẵn sàng ở dưới có 2 phân tử HCl luôn. Để đây con số 2. Vậy sẽ tạo ra sản phẩm là có khí ngay lập tức luôn. Nó khác là khác cái đó đó. Có khí ngay lập tức. Có khí ngay lập tức. Chú ý cái này dùm cô. Vì sao vậy? Vì HCl rất là nhiều các em không? Na2CO3 này vô một cái là có đủ 2 HCl để cho sinh ra khí ngay lập tức luôn nha. Đó thì cái phần hiện tượng này thì các em phải đọc kỹ và hiểu rõ cái bản chất giúp cô ha. Rồi đến đây thì phần giảng cho các em bài các hợp chất của carbon đã dừng. Cô Hậu hy vọng là với một cái clip cũng hơi dài như thế này thì giúp các em cô đọc được toàn bộ các kiến thức trọng tâm, và cô Hậu hy vọng là các em sẽ đạt được kết quả cao nhất ha. Rồi cô Hậu xin chào tất cả các em và hẹn gặp lại các em trong những bài tiếp theo.